Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng móc chú cuốn chi hua hua đáng yêu này nhé. Bây giờ, chúng ta bắt đầu vào chi tiết. Để móc phần đầu, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Sau đó, móc vào vòng này 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tiếp theo, kéo sợi len để đóng vòng lại. Để kết thúc hàng, chúng ta móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Kéo như thế này để điểm kết hàng trông đẹp hơn. Và để bắt đầu hàng thứ hai, chúng ta móc một mũi bính. Móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Mũi tăng gồm 2 mũi móc đơn trung chân. Đánh dấu mũi này lại. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi tăng. Móc vào mỗi chân một mũi tăng đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ hai, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Và móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ ba. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại. Tiếp theo, móc vào chân móc thứ hai một mũi tăng. Xong cụm thứ nhất, bây giờ, chúng ta bắt đầu cụm thứ hai. Móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ ba. Và móc một mũi tăng vào chân móc thứ tư. Chúng ta lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ ba, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ tư. 2 mũi móc này chúng ta sẽ thực hiện ở cuối mỗi hàng, mình sẽ không nhắc lại nữa. Ở 3 chân móc đầu tiên, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. 1 2 3. Đến chân móc thứ tư, chúng ta móc một mũi tăng. Xong cụm thứ nhất và bắt đầu móc cụm thứ hai. Chúng ta móc 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Sau đó, móc một mũi tăng. Lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu hàng thứ 5, chúng ta móc 2 mũi móc đơn. 1 2. Ở chân móc tiếp theo, móc một mũi tăng.
Sau đó, móc 2 mũi móc đơn. Hoàn thành cụm thứ nhất, chúng ta bắt đầu cụm thứ hai. Móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Và sau cùng là móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Chúng ta cứ móc như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ 5. Bắt đầu hàng thứ 6, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến cuối hàng. Hàng 7 đến hàng 13 cũng tương tự như hàng 6. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 13. Kết thúc hàng 13. Bắt đầu hàng 14, chúng ta móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Sau đó, móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Lặp lại theo thứ tự này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 14. Bắt đầu hàng 15, móc 3 mũi móc đơn. 1, 2. 3. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Chúng ta lặp lại theo thứ tự này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 15. Bắt đầu hàng 16, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Chúng ta sẽ móc xen kẽ, một mũi đơn, một mũi giảm đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 16, chúng ta sẽ nhồi bông vào trong. Ở hàng 17, chúng ta sẽ móc vào các tép sau của chân móc. Đầu tiên, móc một mũi giảm. Mũi giảm này sẽ được móc khác với các mũi giảm trước đây. Chúng ta đâm kim qua tép sau của chân móc đầu, sau đó kéo sợi len qua. Tiếp tục đâm kim qua tép sau của chân móc thứ hai và kéo len qua.
Cuối cùng, kéo len qua cả 3 vòng trên kim để hoàn thành mũi giảm. Chúng ta sẽ móc thêm 7 mũi giảm giống như vậy nữa. Kết thúc hàng 17, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len và cắt. Chúng ta khâu đóng lỗ hở lại. Hoàn thành phần đầu. Để móc phần thân, chúng ta tạo một nút thắt. Tiếp theo, nối nút thắt này vào phần đầu. Móc một mũi bính. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào chân móc hiện tại. Ở hai chân móc tiếp theo, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. 1, 2. Sau đó, móc một mũi tăng. Lặp lại thứ tự, 3 mũi móc đơn, một mũi tăng, thêm 3 lần nữa. Kết thúc hàng thứ nhất. Bắt đầu hàng thứ hai, móc 2 mũi tăng. Một, 2. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc 16 mũi móc đơn. Ở hai chân móc cuối hàng, chúng ta sẽ móc vào mỗi chân một mũi tăng.
Xong hàng thứ hai. Bắt đầu hàng thứ ba, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Hàng thứ tư và 5 cũng giống như vậy. Gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 5. Kết thúc hàng thứ 5. Bắt đầu hàng thứ 6, móc 2 mũi giảm. Một, hai. Tiếp theo, móc 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Ở mũi thứ 6, chúng ta sẽ đổi màu len. Tiếp theo, móc một mũi bắp. Dùng kim xoắn một vòng. Đâm kim qua chân móc và kéo len qua. Sau đó, kéo len qua 2 vòng đầu trên kim. Lặp lại các thao tác vừa rồi thêm 3 lần nữa. Đến đây, chúng ta đổi sang len màu nâu đậm và kéo qua tất cả 5 vòng trên kim. Kéo chỉnh các sợi len. Tiếp theo, móc 2 mũi móc đơn. Ở mũi thứ hai, chúng ta đổi sang len nâu nhạt. Và tiếp theo, móc một mũi bắp. Chúng ta thực hiện như vừa rồi, đổi sang len nâu đậm và kéo qua tất cả vòng trên kim. Tiếp theo, móc 6 mũi móc đơn.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Cuối cùng, móc 2 mũi giảm. Kết thúc hàng thứ 6. Bắt đầu hàng thứ 7, móc 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3. Tiếp theo, móc 1 mũi giảm. Lặp lại theo thứ tự các mũi vừa rồi, thêm 3 lần nữa. Kết thúc hàng thứ 7. Bắt đầu hàng thứ 8, móc 1 mũi móc đơn. 'Tiếp theo, móc 1 mũi giảm. Và móc 1 mũi móc đơn. Lặp lại như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ 8. Bắt đầu hàng thứ 9, móc 1 mũi giảm. Tiếp theo, chúng ta móc thêm 5 mũi giảm nữa. Kết thúc hàng thứ 9, móc 1 mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Rồi chừa một đoạn len và cắt. Chúng ta nhồi bông và khâu đóng lỗ hở lại. Hoàn thành phần thân. Để móc phần tai, chúng ta tạo một vòng ma thuật.
Móc vào đó 4 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Ở 3 chân móc còn lại, chúng ta móc vào mỗi chân một mũi tăng. Một, hai, ba. Xong hàng thứ hai. Bắt đầu hàng thứ ba, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Lặp lại như vậy thêm 3 lần nữa. Kết thúc hàng thứ ba. Bắt đầu hàng thứ tư, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Sau đó, móc một mũi móc đơn. Chúng ta lặp lại như vậy thêm 3 lần nữa. Kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu hàng thứ năm, móc 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo, móc 4 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4.
Ở 6 chân móc còn lại, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 5. Hàng thứ 6 và 7, chúng ta sẽ móc giống với hàng thứ 5. Gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 7. Kết thúc hàng thứ 7. Bắt đầu hàng thứ 8, móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc một mũi giảm. Sau đó, móc một mũi móc đơn. Lặp lại các mũi này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 8, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó chừa một đoạn len dài và cắt. Hoàn thành phần tai. Để móc phần mõm, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Móc vào vòng ma thuật 6 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Bắt đầu hàng thứ 2, móc 2 mũi tăng. Một, 2. Tiếp theo, móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Và cuối cùng, móc 2 mũi tăng. Xong hàng thứ 2. Bắt đầu hàng thứ 3, móc một mũi tăng. Tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Sau đó, móc một mũi tăng.
Kế tiếp, chúng ta móc 4 mũi móc đơn. Một, 2, 3, 4. Ở chân móc tiếp theo, móc một mũi tăng. Kế tiếp, móc một mũi móc đơn. Và cuối cùng là một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ 3. Ở hàng thứ 4, chúng ta sẽ móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 4, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len dài và cắt. Để móc phần lưới, chúng ta móc 4 mũi bính. Bây giờ, chúng ta sẽ cột phần bính vừa móc vào phần mõm. Hoàn thành phần mõm. Để móc phần đuôi, chúng ta móc 6 mũi bính. Tiếp theo, chúng ta sẽ bỏ qua bính thứ nhất. Bắt đầu móc vào bính thứ hai này. Móc một mũi trượt. Cứ như vậy, móc lần lượt thêm 4 mũi trượt nữa. Cuối cùng, chừa một đoạn len và cắt. Xong phần đuôi.
Đến đây là hoàn thành bé Chihuahua rồi. Tạm biệt mọi người.